có thể hôm nay sẽ vẫn còn thử thách, có thể sẽ vẫn có những điều chưa như mong muốn, nhưng giống như những chú chim kia, bạn vẫn có thể lựa chọn cất lên tiếng hát của riêng mình, lựa chọn hy vọng, lựa chọn sự tử tế, lựa chọn bình yên, lựa chọn hạnh phúc. Bởi hạnh phúc đôi khi không nằm ở những điều lớn lao, mà nằm trong khoảnh khắc bạn nhận ra mình vẫn đang được thiên nhiên ôm ấp, mình vẫn đang được sự sống yêu thương, mình vẫn đang có cơ hội để bắt đầu lại